Hải Âu mến chào quý vị và các bạn. Hải Âu đang viết những dòng tâm sự này ở ngày đầu của tuổi mới. Đã nhiều lần đón tuổi mới như thế, nhưng năm nay với Hải Âu là một năm đặc biệt, đón nhận những điều mới mẻ hơn mọi năm. Mới hôm qua, có người bạn cũ của mình vừa nhắc về những kỷ niệm đẹp hơn 15 năm về trước, gợi nhớ một thời thanh xuân rực rỡ và căng tràn nhiệt huyết của bạn ấy, của Hải Âu và của những người bạn mà có thể trong số họ có ai đó cũng đang lắng nghe những lời tâm sự này. Hơn 15 năm về trước, cái thời mà giữa trách nhiệm cuộc sống và đam mê nghệ thuật, Hải Âu đã chọn trách nhiệm trước. Giữa mưu sinh và sở thích, giống rất nhiều người khác thôi, Hải Âu đã chọn mưu sinh trước. Thời điểm đó, dù chưa biết được tương lai, nhưng Hải Âu đã thầm hẹn chắc nịch với bản thân là để nó sau đi, rồi cũng sẽ làm thôi. Như sự an ủi nỗi mất mát vô hình trong tâm hồn đằng sau một sự lựa chọn. Nhưng mà rốt cuộc để sau đi là để tới khi nào? Thậm chí về sau, có lúc mình còn cố tình phớt lờ lời hẹn ấy, che lấp nó bởi những ưu tư của đời sống hàng ngày. Nói tới đây, mọi người có ai cảm thấy có chút tiếc nuối cho Hải Âu không? Chẳng hạn như tại sao Hải Âu đã không làm sớm hơn? Thật ra tất cả các sự lựa chọn đều có giá trị và sự đánh đổi của nó cả. Khi chúng ta càng đón tuổi mới nhiều lần hơn, nghĩa là quỹ thời gian của hành trình cuộc đời dần ngắn lại. Hải Âu nhìn lại mới thấy may mắn làm sao khi ở giai đoạn này của cuộc đời, mình đã nhìn được rõ hơn những khao khát nguyên bản sâu bên dưới nhiều tầng tâm tư của mình, nơi mà trước đây Hải Âu cố tình không nhìn tới nó, không muốn rọi kỹ vào nó, và cứ trì hoãn trạng thái như vậy qua tháng năm. Còn điều may mắn hơn nữa chính là Hải Âu đã có cơ hội để hành động sau khi tâm tư được vén màn. Không sớm hơn, cũng không muộn hơn, mà lại vừa lúc. Với Hải Âu, đó dường như là sự sắp đặt vô hình đầy thú vị của các đấng quyền năng từ vũ trụ vậy. Nếu hữu duyên, Hải Âu sẽ chia sẻ sâu hơn chủ đề này ở một video khác đến quý vị và các bạn nhé. Quay trở lại với tâm tư ngày đầu đón tuổi mới. Khi Hải Âu nhìn lại những hiện vật, những cột mốc thật đẹp đã được lưu dấu vào thanh xuân rực rỡ của mình, mà chợt tự hỏi là không biết đoạn đường đời tiếp theo mình sẽ có được bao nhiêu hiện vật như thế nữa. Vì một đời này ta sẽ còn có mấy lần 10 năm chứ. Xin cảm ơn rapper Đen Vâu. Những lời hát của Đen cứ như là đang thay lời mình muốn nói vậy. Lời mình đang muốn nói là: xin chào ngày hôm nay ơi. Trước khi con mắt ta ngày nào đó sẽ trở nên đục ngầu, trước khi ta hóa thành sương khói hay là đám lá mục nâu, trước khi ngọn lửa ở trong lòng dần tàn, trước khi ta sống được trọn vẹn hết một vòng tuần hoàn, là ngày mà ánh sáng khiến ta nhìn thấu được mình, là ngày mà tâm tư ta chưa thành lá mục nâu rồi tan vào những biết sâu. Chỉ là ai cũng có những ngày trẻ, rồi thì cũng sẽ già nua. Những ngày mà chân chưa mỏi, có tiền cũng khó mà mua. Những ngày nào đó khi tâm tư ta được vẫy vùng, khi trái tim ta đi theo bóng mặt trời. Và ngày hôm nay của tôi ơi, happy birthday to me hen. Mến thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay Hải Âu đã nhận được rất nhiều những lời chúc từ gia đình và anh chị em bạn bè gần xa về một tuổi mới tươi đẹp phía trước. Hải Âu rất vui. Ở tuổi mới, Hải Âu sẽ là một Hải Âu chấp nhận và hòa hợp hơn với thâm tâm, trở thành phiên bản mà Hải Âu sẽ trở thành, một phiên bản tối giảm thứ cảm xúc tiếc nuối, để lưu dấu nhiều hơn những kỷ niệm đẹp trên hành trình thấu hiểu sứ mệnh của bản thân. Cuối lời, Hải Âu thương chúc cho tất cả cô chú, anh chị em, bạn bè, những người đã, đang và sẽ yêu thương theo dõi Hải Âu trên chặng đường làm văn hóa nghệ thuật. Chúc tất cả chúng ta luôn hạnh phúc với một tâm hồn rực sáng bởi những yêu thương và thấu hiểu của tình thân, giống như cách mà Hải Âu đang chia sẻ tâm tư đến tất cả mọi người vậy.
và Hải Âu hạnh phúc khi được làm điều này. Xin cảm ơn tất cả mọi người đã nhớ tới Hải Âu vào ngày hôm nay. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe và chia sẻ kỷ niệm cùng Hải Âu. Thân ái chào tạm biệt cả nhà. Hẹn gặp lại cả nhà ở video gần nhất nha.